Thế giới xung quanh chúng ta rất rộng lớn và bao la, có rất nhiều điều còn đang chờ con người khám phá. Theo các nghiên cứu, trái đất có khoảng 8,8 triệu loài vật, một con số khủng khiếp phải không nào? Con người chúng ta thậm chí mới chỉ khám phá được 1/4 trong số đó. Có những loài vật rất gần gũi như động vật nông trại, với các con vật quen thuộc sống cùng với chúng ta như con chó, con mèo, những động vật được nuôi để cung cấp thực phẩm, vật trang trí cho con người như con gà, con bò, con lợn, con vịt, con cừu, con dê. Một vài loài được nuôi để lấy sức kéo, hay con người làm những việc nặng nhọc như con trâu, con ngựa. Đây cũng là những con vật để cưỡi, vận chuyển người, đồ hàng hóa.
thịt. Động vật săn bắt các con vật khác làm con mồi có thể kể đến là loài báo, loài vật chạy nhanh nhất, những con cáo danh ma, săn bắt những loài gặm nhấm nhỏ. Chó sói săn mồi theo đàn, nổi tiếng với sự bền bỉ. Đại bàng là chúa tể của bầu trời. Không chỉ trên cạn, dưới nước cũng là ngôi nhà của vô số các loài động vật. Ngay cả động vật có vú như cá voi, cá heo cũng sống ở môi trường nước. Bò sát như cá sấu cũng bơi rất giỏi. Chim cánh cụt sống trên bờ nhưng nguồn thức ăn lại đến từ biển. Con người săn bắt các loài động vật biển giàu chất dinh dưỡng để làm thực phẩm như tôm, cua và các loài cá. Các loài vật to lớn nhất sống trên cạn như con voi, tê giác, hà mã, hươu cao cổ, đó là các loài động vật ăn cỏ. Những động vật nông trại như con bò, con ngựa, con cừu, con dê cũng là những loài ưa thích ăn thực vật. Có thể là lá cây, thân, vỏ cây. Tiếp theo sẽ là những động vật lông vũ, những loài gia cầm như con vịt, gà và các loài chim. Chúng có hai chân và có cánh. Có những loài bay rất giỏi, nhưng cũng có những loài không thể bay. Loài chim to lớn nhất là chim đà điểu. Chúng chạy rất nhanh nhưng không thể cất cánh do khối lượng khổng lồ của chúng.
Bò, một trong những loài động vật có vú được thuần hóa và nuôi nhiều nhất với số lượng khoảng 1,3 tỷ con. Con vật cung cấp một lượng lớn sữa phục vụ cho nhu cầu của con người. Động vật ăn cỏ và nhai lại, đó là con bò. Video này cùng tìm hiểu về con bò, một con vật rất quen thuộc với cuộc sống của con người chúng ta. Bò là một loài động vật móng guốc. Chúng di chuyển trên mặt đất bằng các đầu ngón chân, cũng chính là móng của chúng. Bò bao gồm bò rừng và bò nhà. Bò là động vật ăn cỏ, với lưỡi dài để liếm các loại cỏ mà chúng thích, cùng các răng lớn để nhai cỏ. Bò cũng là động vật nhai lại. Dạ dày gồm 4 ngăn, cho phép chúng có thể tiêu hóa những loại cỏ khó tiêu nhất. 4 ngăn dạ dày bò bao gồm dạ cỏ, dạ tổ ong, dạ lá sách và dạ múi khế. Các loài bò phân bố khắp thế giới, ở châu Phi, châu Á, châu Âu và châu Mỹ. Môi trường sinh sống của chúng không đồng nhất và phụ thuộc vào từng loài cụ thể. Chúng có thể thấy trên các đồng cỏ, rừng mưa, vùng đất ẩm, savan và các khu vực rừng ôn đới. Trong tự nhiên, tuổi thọ trung bình của bò từ 18 đến 25 năm. Chúng có chu kỳ mang thai kéo dài 9 đến 11 tháng, phụ thuộc từng loài, và sinh ra chủ yếu là một con non gọi là con bê. Chúng là động vật ăn ban ngày,
chỉ nghỉ ngơi trong khoảng thời gian nóng bức vào buổi trưa, còn tích cực hoạt động vào thời gian buổi sáng và buổi chiều. Nguồn thức ăn chủ yếu của bò gồm các loại cỏ tươi, dương giã, cỏ khô, thức ăn xanh thô, quả. Bò là động vật nhai lại. Mỗi ngày chúng tiêu thụ một lượng thức ăn bằng khoảng 2,5% khối lượng cơ thể. Thịt bò cũng là nguồn thịt động vật phổ biến của con người, sau lợn và gà. Thịt bò nói riêng và thịt nói chung có thành phần chủ yếu là protein. Đây là thực phẩm chứa nhiều chất dinh dưỡng, được phân loại là thịt đỏ. Nó có chứa hàm lượng sắt rất cao hơn cả thịt cá và gà. Thịt bò tươi nạc rất giàu vitamin và chất khoáng, đặc biệt là sắt và kẽm.